Hi yo, xin chào anh em trở lại với kênh là CT Mobile mà. Và chúng tôi sẽ cùng anh em trải nghiệm tính năng của phiên bản mới. Đó là cập nhật về Việt Nam này anh em. Dự kiến là 12 giờ trưa nhưng có sớm hơn anh em ơi. Đây cái gì đây? Mình xóa mình tải lại nha. Ôi, cũng nhận hàng ngày như bình thường anh em ơi. Wow, đẹp đấy. Chưa để chờ mình chỉnh cái này. Em sẽ giấu tay mình nha. Ok. Nè anh em thấy cái này không? Hai cái này mới nha anh em. Thì mình xét cái màn hình tu len trang phục chuẩn bị ra mắt nè anh em ơi. Còn dốc cơ cái này là gì vậy? Vua gì không nhớ nữa. Ok để mình vô cái này, nhấn không được nha. Rồi cái mã này đã chép mã. Ôi ơi, có thông tin danh hiệu anh em ơi. Này thông tin để đấu cái cà lan anh em ơi. Với cái ở cái phần này chỉ có cái mã với cái thông tin danh hiệu là mới thôi. Sẽ giờ shop nha. Lễ vật, đề cử văn vậy, tướng văn vậy anh em ơi. Phần trang phục cũng vậy luôn. Xe bế lật, lễ vật là cái phần đòi quà và tặng quà nha anh em. Này nó cũng vậy thôi, sẽ vô vật phẩm. Phẩm chỉ có thể là tên này. Đi shop đồ nó chuyển thành này. Sẽ vào phòng bán ngọc nha. Ngọc cũng vậy luôn. Ok, không có gì khác nha nè. Sẽ vào phần ngọc. Ngọc nó tăng lên thành 30 bản anh em ơi. Lúc trước có 12 bản, bây giờ tăng lên thành 30 bản luôn. Anh em nào mà dư vàng thì có thể mua full ngọc nha, sử dụng cho nhiều tướng nè, rất tốt. Nó mình chia vào phần tướng như vậy đâu. Trang bị cũng vậy thôi nên là túi đồ nha, không có gì. Cà lan, chiến đội cũ, rồi chi đội, tạo chi đội, được chưa? Cùng gia nhập hoặc tự tạo chiến đội để tham gia nào. Báo danh tham gia, cùng báo danh tham gia nào. Kiểm định. Cái phần này là đại chiến Cà Lan nha anh em. Rồi chiến đội Cà Lan, chiến đội báo danh chiến đội. Tên chiến đội là gì ta? Đây mình sẽ làm thử cho anh em xem nha. Đây là có hiệu cùng chiến nào nữa. Cùng chiến nào nghe. Ok, chưa ta chỉ gọi được sao?
người lọt người nữ Chí Minh. Rồi giờ em tạo chị đội xong em sẽ mời Cà Lan lại thành viên cho Cà Lan rồi. Cà Lan mình hiện tại không biết có ai không. Tiếng trùng tuyển. Mình ở cái Tiền Giang anh em. Ở vàng là lưu cái thành tích của cái Cà Lan đấu nha, ai xếp hạng theo xếp hạng như cái xếp hạng hạng vậy nên gọi này thành xếp hạng Cà Lan. Danh sách chiến đội này là danh sách chiến đội là 5 người tham gia trong Cà Lan của mình nha nè. Còn quản lý đội cái này cuộc so tài chắc cuộc so tài của đấu Cà Lan này lịch sử á. Okay. Xong rồi cái này sẽ nhấn vào cái YouTube này xem thử nha. Cái này để đăng ký cái kênh Garena Liên Quân Mobile trong YouTube nha. Anh em chưa biết có thể vào đăng ký nha, để xem các thông tin mới nhất từ Garena nha. Còn Facebook cái này của là trang chính thức của Garena nha, Garena Liên Quân Mobile. Anh em có thể vào thích và để theo dõi nha. Ok, vào phần cài đặt. Này, điều khiển coi. Mùa này anh em có thể chỉnh anh lính để trụ nha. Mình khuyên anh em nên chỉnh anh lính để trụ, vì để chút mình sẽ vào test cho anh em xem. Khung camera có cái này mới nè anh em ơi. Anh em có thể nhập dây hoặc là số thập phân nha. Dây thì 2 3 2 1, còn số thập phân thì nó 0,0, giống như bây giờ đấy. Thì anh em thôi. Quay chết lẹ vẫn không thể kiểm tra mạng. Cái phần mới này anh em ơi, mình sẽ kiểm tra thử. Ồ sao xe hoài vậy. Ok, cái này là sao ta, bạn khá tốt, mời tiếp tục trải game. Anh em có thể biết vào đây kiểm tra để biết mẹ mình chơi em ổn không nha. Đây nó ghi ở đây nè, để xem nè. Còn cái này để mình vào phần avatar cái này. Cái này cũng không có gì anh em ơi. Này, wow, what the fuck. Wow, cập nhật phiên bản cả mới với đây vào luôn. Anh em cập nhật có thể vào đây để nhận 60 ruby. Còn săn thẻ tên đỡ quà miễn phí, săn thẻ quà tặng đỡ quà miễn phí. Sẽ giờ xem thử test đây. Cái này sử dụng để đổi thưởng trong một sự kiện ngày 16 tháng 4. Anh em đăng nhập 7 ngày nha, mỗi ngày sẽ nhận được hai thẻ quà tặng nha. Ok, nhận thưởng ngay khi bạn cập nhật. Mời bạn xem chi tiết. Để mình sẽ mời thử cho anh em xem nha. What. Mình chưa có ấy, mình tải Messenger Lite không có tới Messenger. Lãnh đạo so tài.
anh em ấy mã để mời lại nha. Này cũng là sân Thái Hòa nha, cùng ba bạn lập tài phiếu đăng nhập 7.000. Cái này mình sẽ ở chìa khóa. Cái này sự kiện lúc trước chưa cập nhật anh em làm nha. Đây cái chìa khóa mà về nè, thông báo trò chơi. Ok hết rồi. Cái này là sao? Hỏi dừng hồi thưởng quá ngon em ơi. Cái này là gì đây? Huy hiệu vinh quang nhận được khi tham gia đại chiến Ca Lan, có thể sử dụng để đổi trang phục miễn phí tại phòng thưởng. Ồ quá ngon, để mình sẽ giờ đổi thử. Đây lưỡi bố luôn em ơi. Lưỡi bố Arthur Esther, lưỡi bố John, không một vé vào kho báo, hai mảnh trang phục. Bây giờ báo danh nha. Đội trưởng có thể báo danh khi chúng tôi. Anh em chừng nào đủ 5 người anh em sẽ vào đây báo danh nha. Xem mấy Dragon sẽ có một cái đội này chưa có đấu rồi. Đấu ở Cà Lan anh em vào cuối tuần nha, thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật. Ok. Còn cái gì mới không ta? Cũng không có gì mới nữa. Nhắn chiến đội, cái này tại nó thêm chiến đội vào mình biết chết. Này. Wow, nó sẽ ghép ra cái đấu tập huấn vào dưới đây nha. Ok, mình sẽ vào đấu tập huấn trên thế này. Lát thôi. Mình sẽ nói về cái phiên anh em nên nên chỉnh chế độ ăn lính để trụ nha. Chi tiền phải full đồ. Đây nè, anh em thấy không? Anh em khi nhấn trụ nó sẽ hiện trụ lớn hơn nha, cái nút trụ lớn hơn cho anh em dễ dàng đánh trụ nha. Đây chờ anh thêm ra mình sẽ đánh lính nè. Anh em nhấn lính đó, nó sẽ to lên và nó không đánh người nha, chỉ đánh lính thôi nha. Nè ok, còn cái gì mới không? Phần này nữa, khi anh em sờ vào xem thuộc tính bài chiêu thức, nó sẽ hiện ra bản đồ để anh em có thể coi nha, không bị kẻ địch tấn công. Ok, đây anh em thấy tiện lợi không? Sẽ vào phần cài đặt. Thiết lập giao diện. Ủa sao nó có cái phần đổi sáng nữa mà ta? Phần đổi sáng chỉnh đâu ta? Đây đổi sáng đây. Đây anh em có thể chỉnh đổi sáng nha. Đây phần đổi sáng này. Đây. Sẽ chỉnh tối thui luôn. Sao nó cũng vậy mà ta? Sáng. Ok, phần đổi sáng anh em chỉnh sáng và tối nha. Nếu ban ngày anh em chơi thì anh em chỉnh đổi sáng. Nếu tối anh em chơi hơi chá mắt thì anh em chỉnh tối hơn một xí. Ok, có lẽ video đến đây kết thúc. Cảm ơn anh em đã xem hết video nha. Nếu anh em thấy hay đừng quên bỏ lại một like để đăng ký kênh giúp mình nha, vì đó là hoàn toàn miễn phí nha anh em. Bye bye, hẹn anh em trong video lần sau. Xin chào và hẹn gặp lại.